Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin trân trọng đón chào quý Phật tử đến với trang nhà Ánh Đạo Vàng. Pháp nạn. Mặc dù Phật giáo dựa trên căn bản từ bi và trí tuệ, nhưng trong suốt cuộc đời hành đạo, Đức Phật cũng gặp biết bao nhiêu điều cay đắng phát sinh từ lòng đố kỵ của người ngoại đạo, tà giáo và lòng ganh ghét của con người. Thứ nhất, âm mưu hại Phật của Đề Bà Đạt Đa. Đề Bà Đạt Đa là con vua Supabuddha và hoàng hậu Pamita, mà Pamita là bà cô của Đức Phật. Ông cũng xuất gia theo Phật cùng một lượt với tôn giả A Nan và những thanh niên khác của dòng họ Thích Ca. Mặc dầu đi tu, nhưng ông ta không chứng được quả vị nào. Ông chỉ giỏi về một số phép thần thông mà thôi, và được vua A Xà Thế của xứ Ma Kiệt Đà ủng hộ. Mặc dù lối sống hư hỏng, tin theo tà kiến và tà hạnh, ông ta vẫn được một số khá đông người tán thành và phục tùng. Khi Đức Phật về già, thì ông yêu cầu Phật trao quyền lãnh đạo tăng già cho ông. Nhưng Đức Phật kiên quyết không chấp nhận, vì biết ông là người không đủ tư cách. Quyết định của Đức Phật làm cho ông hết sức căm hận. Ông cùng với vua A Xà Thế âm mưu hại Phật. Họ thuê những tay xạ thủ để thủ tiêu Phật, nhưng tất cả đều bị Phật cảm giáo và trở thành đệ tử của Ngài. Thấy kế này không thành, một ngày kia, khi thấy Đức Phật đang đi dọc theo bờ núi Linh Thứu, thì Đề Bà Đạt Đa đẩy xuống một tảng đá lớn từ trên đỉnh núi để giết Phật. May thay, tảng đá này lăn đụng vào một tảng đá khác và bị vỡ nát. Vì thế, Đức Phật chỉ bị xây xát và chảy máu ở chân mà thôi. Đề Bà Đạt Đa chưa chịu thua, nên một ngày kia, ông cho một con voi điên uống thật nhiều rượu, rồi xua voi húc Phật. Khi con voi chạy đến gần tới Phật, thì bỗng nhiên đứng lại và bị Phật cảm hóa. Thấy bao kế hoạch hại Phật đều thất bại, ông bèn nuôi một âm mưu khác, xảo quyệt hơn, là kết hợp với một số tỳ kheo xấu như cô Cà Ly Ca để cố tình chia rẽ tăng đoàn. Ông đề nghị với Đức Phật 5 điều luật mới như sau. Thứ nhất, tăng sĩ phải sống suốt đời ở trong rừng. Thứ hai, chỉ được khất thực để ăn. Thứ ba, chỉ được mặc áo làm bằng rẻ rách lượm ở nghĩa địa. Thứ tư, chỉ được sống dưới gốc cây. Thứ năm, suốt đời không được ăn thịt cá. Đức Phật chỉ trả lời là tùy ý tăng sĩ, chứ Ngài không ép buộc họ. Ông lợi dụng sự từ chối của Phật để lôi kéo theo một số tăng sĩ trẻ, thiếu học thức và không có căn bản giáo lý đi theo mình đến Gayasina. Đức Phật chỉ thị 2 vị Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên đi theo và thuyết pháp để dẫn họ về với chánh pháp. Sau đó, Bồ Đề Đạt Đa mắc bệnh nan y, nhưng trước khi chết, ông ăn năn hối lỗi và tỏ ý muốn gặp Đức Phật. Nhưng vì nghiệp ác quá nặng, cho nên ông chết mà không gặp được Phật và phải đọa vào địa ngục chịu khổ bao nhiêu đời, bao nhiêu kiếp. Khi nói về Đề Bà Đạt Đa, Đức Phật dạy rằng vì ông ta bị chinh phục bởi các ác pháp, cho nên phải đọa vào địa ngục, tức là bị chinh phục bởi lợi dưỡng, danh vọng, dục vọng xấu và tà kiến. Thứ hai, tướng cướp Angulimala. Tại xứ Kosala có một tướng cướp khét tiếng hung ác tên là Angulimala. Cha của ông vốn là một quan chức trong triều vua xứ Kosala. Thuở thiếu niên, ông học rất giỏi và rất được các bạn cùng lớp thương yêu. Trong lớp học của ông, có vài người ghen tị ông nên họ vu cáo với thầy giáo. Vị thầy này bắt đầu thù ghét và muốn giết ông bằng cách bắt ông trả học phí bằng 1000 ngón tay phải của con người. Ông rất khổ tâm nhưng phải vâng lời thầy. Ông vào trong rừng Jalini ở Kosala và bắt đầu giết người để có đủ số ngón tay cần thiết. Ban đầu, ông treo các ngón tay người trên cây, nhưng vì các ngón tay bị quạ mổ ăn, cho nên ông sâu ngón tay người lại thành vòng để đeo nơi cổ. Khi ông đã thu thập được 999 ngón, thì Đức Phật xuất hiện. Ông rất mừng vì sắp đủ số ngón tay cần thiết để nộp cho thầy giáo ác độc. Thấy Đức Phật, ông liền rút gươm và chạy đuổi theo Phật. Vì Phật dùng phép thần thông, cho nên ông càng đuổi thì càng không bắt kịp được Phật. Mặc dầu Phật vẫn đi khoan thai từ từ, cuối cùng mồ hôi rầm rề và mệt lả. Ông dừng lại và gọi: "Này tu sĩ, hãy dừng chân." Đức Phật nói từ tốn:
Mặc dầu ta đang đi, nhưng ta đã dừng chân, còn nhà ngươi đã dừng chân hay chưa? Ông không hiểu được ý của Phật, bởi vì Đức Phật đang đi mà lại nói đã dừng chân. Còn ông thì đã dừng chân, mà Phật bảo là hãy dừng chân. Thấy ông thắc mắc, Phật dạy, đúng là ta đã dừng mãi mãi, bởi vì không bao giờ ta dùng bạo lực đối với chúng sinh. Còn nhà ngươi hãy dừng tay chớ giết hại đồng loại. Vì vậy mà ta nói rằng ta đã dừng, và bảo ngươi cũng hãy dừng tay. Nghiệp thiện ngày xưa tác động vào tư tưởng của ông, khiến ông vứt gươm xuống đất, quỳ xuống và xin quy y theo Phật. Phật chỉ nói một câu đơn giản, Ehibikhu, tức là hãy đến, tỳ kheo. Dựa trên hai thí dụ trên, Đức Phật chính là một ông lương y đại tài, vì Ngài tùy theo hoàn cảnh mà hóa độ, chứ nhất thiết không theo một đường lối cố định nào. Ngài có đủ pháp môn cho họ khai ngộ và quy y theo Ngài, cho dù là kẻ thân, người thù, người thông minh hay kẻ đần độn, kẻ giàu sang hay là người nghèo khổ. Phát huy tinh thần bình đẳng. Ngoài lòng từ bi vô bờ bến, tinh thần bình đẳng là một đức tính cao quý khác mà Đức Phật đã phát huy ngay từ khi còn thơ ấu. Đối với Ngài, không có sự khác nhau giữa người nghèo với kẻ sang, hoặc người thông minh với kẻ chậm tiến. Nhắc lại thời bấy giờ trong xã hội Ấn Độ, sự phân chia giai cấp được coi là rất thịnh hành. Bất cứ nơi nào cũng có mấy chục giai cấp khác nhau, từ hạ tiện đến giàu sang. Người hạ tiện thì không được phép giao du với cấp cao hơn, và ngược lại, kẻ giàu sang càng không muốn gần gũi kẻ khốn cùng. Điển hình là khi Ngài xin nước của một người thuộc giai cấp hạ tiện nhất ở Ấn Độ. Người này sợ làm ô uế cho Ngài. Ngài bảo, không có giai cấp, vì mọi người trong máu đều đỏ như nhau, và trong nước mắt của ai cũng mặn cả. Mọi người sinh ra đều có Phật tánh và có thể thành Phật. Ngay cả trong giáo hội của Ngài, Ngài đã thu nhận cả những người thuộc giai cấp hạ tiện. Chẳng hạn như ông Ưu Bà Ly, một người thuộc giai cấp hạ tiện, làm nghề thợ cạo, nhưng sau đó trở thành một đệ tử rất nổi tiếng về phương diện giới luật của Phật giáo. Sự thâu nhận này đã làm cho một số vua chúa bất mãn. Điển hình là vua Ba Tư Nặc đã bạch với Phật rằng, Ngài thâu nhận kẻ hèn hạ vào hàng tông đồ như vậy, không sợ rằng đá sỏi lẫn lộn với châu ngọc làm mất giá trị của chúng tăng sao? Phật dạy rằng, người hèn hạ mà biết Phật tâm Bồ Đề, xuất gia tu hành, chứng được thánh quả, thì quý báu vô cùng, chẳng khác gì hoa sen mọc ở bùn lầy nhơ bẩn, mà vẫn tinh khiết thơm tho. Tam Tạng Kinh. Trong tất cả 49 năm hành đạo, Đức Phật đã để lại cho Phật giáo 5 bộ kinh. Những kinh pháp của Ngài nói ra là dựa theo khả năng thu nhập của hàng đệ tử. Kinh điển chỉ được viết ra một thời gian dài sau khi Đức Phật nhập diệt. 5 bộ kinh đó là: Phật nói Kinh Hoa Nghiêm. Sau khi Ngài thành đạo, Ngài nói trong thiền định bộ Kinh Hoa Nghiêm trong 21 ngày để dẫn dắt các vị Bồ Tát lên địa vị đẳng giác và diệu giác. Kinh này là kinh cao siêu nhất của Phật giáo, một niệm tâm trong thiền định mà Ngài Thiên Thai có thể chứng được 3.000 pháp biến dịch. Phật nói Kinh A Hàm. Đây là bộ kinh rất căn bản cho tất cả mọi người để hiểu rõ mà tự tu và tự độ. Ngài đã thuyết giảng gần 12 năm và dùng những thí dụ rất thực tế để chỉ rõ chân lý. Phật nói Kinh Phương Đẳng. Đức Phật đã dùng 8 năm để giảng dạy phương pháp tự giác ngộ cho chính bản thân ta, đến giác tha là phải cố gắng giác ngộ cho tất cả chúng sinh. Phật nói Kinh Bát Nhã. Ngài đã dùng đến 22 năm trong 49 năm hành đạo để thuyết giảng Kinh Bát Nhã. Kinh này giảng dạy đạo lý chân không của vũ trụ và thuyết minh cái thật tướng, vô tướng của các pháp. Phật nói Kinh Pháp Hoa và Niết Bàn. Trong 8 năm còn lại, trước khi Ngài nhập diệt, Đức Phật đã nêu rõ nguyên nhân tại sao Ngài xuất hiện trên thế gian này. Khai thị chúng sanh, ngộ nhập Phật chi kiến. Sau đó, Ngài phú chúc thọ ký cho hàng đệ tử tương lai sẽ thành Phật. Đến đây, nhiệm vụ thuyết pháp độ sanh của Ngài đã viên mãn. Sau khi Đức Phật nhập diệt, toàn bộ kinh sách được gom góp lại và được gọi là Tam Tạng Kinh, tức là Pitaka. Tam Tạng Kinh được chia thành kinh tạng, bao gồm những giáo lý của Đức Phật
để áp dụng tùy theo căn cơ của mỗi chúng sinh. Luật tạng. Đây là luật thiên trì, dùng để giúp trị những điều gây tội ác của chúng sinh. Luận tạng. Tất cả những kinh điển thuộc về loại này đều được dùng để bàn luận và trả lời những lý lẽ cao siêu của Phật giáo. Trong lịch sử của Phật giáo liên quan đến kinh điển cho hậu thế, chúng ta thấy có tất cả 4 lần đại hội. Thứ nhất, thời kỳ kết nạp thứ nhất. 4 tháng sau khi Đức Phật nhập diệt, Ngài Ca Diếp thay Phật thống suốt tăng chúng đã triệu tập một đại hội gồm khoảng 55 đại đệ tử ở thành Vương Xá. Trong kỳ đại hội này, Ngài Ca Diếp được suy tôn ngồi ghế chủ tọa và Ngài có nhiệm vụ đọc luận tạng. Còn Ngài A Nan là vị đệ tử thường theo Phật nghe nhiều và nhớ lâu, được cử ra đọc kinh tạng. Và sau cùng, Ngài Ưu Bà Ly là vị đệ tử thông suốt và nghiêm trì giới luật nhất, được cử ra để đọc luật tạng. Đại hội này được mệnh danh là kỳ kết hợp thứ nhất. Thứ hai, thời kỳ kết tập thứ hai. Khoảng 100 năm sau khi Đức Phật nhập diệt, vì có sự bất đồng ý kiến về giới điều, nên tăng chúng chia làm 2 nhóm, họp riêng ở 2 thành Vaisali và Vaji. Nhóm tăng sĩ ở thành Vaisali đồng ý là không nên sửa đổi những điều luật của Phật truyền dạy. Mặc dầu Đức Thế Tôn đã có di huấn rằng nếu chư tăng đồng ý cùng nhau là thấy điều luật nào của Như Lai đã chế định là ít quan trọng thì được phép sửa chữa. Trong khi đó nhóm tăng ở Vaji sửa đổi 10 điều luật của Phật và họ gọi là phái tiến thủ hay là đại chúng bộ. Thứ ba, thời kỳ kết tập thứ ba, khoảng 274 năm trước Tây Lịch, Hoàng đế A Dực lại triệu tập hơn 1000 vị đại trưởng lão tại thành Pataliputra dưới quyền chủ tọa của Ngài Mục Kiền Liên Tứ Đế. Sau 9 tháng làm việc, hội nghị đã hoàn thành công tác kết tập kinh điển. Ngoài ra, lại còn chỉnh đốn tăng giới, bài trừ những hàng tu sĩ phạm trai, phá giới, vô kỷ luật. Thứ tư, thời kỳ kết tập lần thứ tư. Khoảng 600 năm sau khi Đức Phật nhập diệt, vua Cả Ni Sakka đã triệu tập 500 vị Bồ Tát, 500 vị tỳ kheo cùng 500 cư sĩ tại gia họp tại thành Ca Thấp Di La để kết tập kinh điển dưới quyền chủ tọa của 2 ngài Hiệp Tôn Giả và Thế Hữu. Tóm lại, 2 kỳ kết tập đầu chưa cần đến sự biên chép, nghĩa là chỉ đọc tụng lại, xem lời lẽ nào là của Đức Phật đã nói ra, hay xét cho những ý nghĩa nào là đúng với chánh pháp. Cho đến kỳ kết tập thứ ba và thứ tư thì mới dùng đến văn tự để biên chép thành sách vở. Trong sự biên chép này, chư tăng chia làm 2 phái. Phái Nam thì ghi bằng văn Pali, còn phái Bắc thì chép lại bằng văn Phạn. Trong cuộc đời hành đạo 49 năm của Đức Phật, Ngài đã không ngần ngại đi khắp mọi nơi, từ Đông qua Tây, từ Bắc xuống Nam, hết nước này đến nước khác để hoàng dương đạo Pháp. Hễ nơi nào có bước chân của Ngài đến là ánh đạo vàng bừng tỏa huy hoàng. Hạt giống từ bi được Ngài tinh tấn gieo khắp các nơi ở Ấn Độ và Tây Tạng. Ngài đã được mọi người từ nghèo đến giàu, từ vua chúa đến thứ dân, từ thiện nam đến tín nữ, từ già đến trẻ, đều vui vẻ được tắm gội trong ánh sáng trí tuệ và nước từ bi do Ngài tưới xuống. Bất cứ ở đâu có ánh đạo vàng đến thì tà giáo và ngoại đạo phải tránh xa, tan biến như những làn mây, như những bóng tối trước ánh bình minh đang lên. Khi giác hạnh của Phật đã viên mãn, Ngài đã 80 tuổi. Cũng giống như mọi người trên thế gian này, sắc thân tứ đại của Ngài cũng theo luật vô thường mà biến đổi. Mặc dầu biết trước 3 tháng, trước ngày nhập diệt, Ngài vẫn không nghỉ ngơi, mà vẫn tiếp tục đi truyền đạo. Một ngày kia Đức Phật nói với ông A Nan rằng, đạo ta nay đã viên mãn, như lời nguyện xưa, nay ta đã có đủ 4 hạng đệ tử, tức là tỳ kheo ni, ưu bà tắc, tức là thiện nam, ưu bà di, tức là tín nữ. Nhiều đệ tử có thể thay ta truyền xe pháp, và đạo của ta cũng đã truyền bá khắp nơi. Bây giờ ta có thể rời các ngươi mà ra đi. Thân hình của ta theo luật vô thường, bây giờ như một cỗ xe đã mòn rã. Ta đã mượn nó để chở pháp. Nay xe cũng đã vừa mòn, mà pháp cũng đã lan khắp các nơi. Vậy ta còn mến tiếc làm gì cái thân tiều tụy này nữa? A Nan, trong 3 tháng nữa ta sẽ nhập diệt. Một ngày nọ trên con đường đi thuyết pháp, Ngài gặp một người làm nghề đốt than tên là Thuần Đà, mời Ngài về nhà để cúng dường.
ông ta dâng cho Ngài một tô cháo nấm heo rừng, vì thứ nấm này rất được giống heo rừng ưa thích. Sau khi dùng cháo xong, Đức Phật cảm thấy trong người đau đớn vô cùng, vì Ngài đã nhiễm bệnh li huyết rất trầm trọng. Mặc dầu cơn đau đang hành hạ thân thể, nhưng Ngài vẫn cố gắng đi bộ khoảng 9 cây số để đến cho kỳ được Câu Thi Na. Vì đoạn đường đi quá xa và cơn đau hành hạ nên Ngài phải dừng chân nghỉ tới 25 lần. Lý do Ngài phải đến Kushinagara là vì 3 điều kiện. Thứ nhất, Ngài muốn thuyết pháp một lần chót cho chúng tăng để sống một cuộc đời đạo hạnh. Phật dạy rằng: này các ngươi, phải tự thắp đuốc lên mà đi. Các người hãy lấy pháp của ta làm đuốc, hãy theo pháp của ta mà tu giải thoát. Đừng tìm sự giải thoát ở một kẻ nào khác, đừng tìm sự giải thoát ở một nơi nào khác ngoài các ngươi. Rồi Đức Phật lại dạy tiếp: này các ngươi, đừng vì dục vọng mà quên lời ta dặn. Mọi vật ở trên đời đều không có gì quý giá, thân thể rồi sẽ tan rã. Chỉ có đạo ta là quý báu, chỉ có chân lý của đạo ta là bất di bất dịch. Hãy tinh tấn lên để giải thoát, hỡi các người rất thân yêu của ta. Một điều rất quan trọng khác mà chính Đức Phật muốn dạy cho tất cả đệ tử của Ngài trước khi Ngài nhập diệt là tứ y pháp. Đức Phật dạy rằng tứ y pháp có mục đích chính là giúp cho Phật tử sau này dễ dàng phân biệt đâu là chánh pháp và đâu là tà pháp, từ mặt hình thức cho đến nội dung. Tứ y pháp gồm có y pháp bất y nhân, y nghĩa bất y ngữ, y liễu nghĩa bất y liễu nghĩa và y trí bất y thức. Trước hết, ý Phật muốn nói gì về y pháp bất y nhân? Chúng ta sanh ra vào thời không có Phật. Nếu muốn công phu tu tập được vững chắc, chúng ta phải dựa vào chánh pháp để mà tu. Chánh pháp là dựa vào kinh điển, bởi vì kinh điển là lời Phật dạy. Nếu trái với kinh điển mà là kiến giải của riêng người ấy sáng chế, thì chúng ta không thể nghe theo. Nói cách khác, chánh pháp là Phật pháp, có nghĩa là tăng đoàn phải lấy Tam Bảo làm trung tâm, chứ không lấy một cá nhân đặc biệt nào làm đối tượng cả. Nhưng sau khi Đức Phật nhập diệt, thì khuynh hướng đó được xoay qua thành trọng người nhẹ pháp. Điều đó có nghĩa là trọng vị tăng hơn là giáo pháp. Vì thế Tam Bảo được thay thế bằng Tăng Bảo, thật đáng tiếc. Còn thế nào là y nghĩa bất y ngữ? Toàn bộ kinh điển của Phật giáo mà ngày nay chúng ta thấy đã được phiên dịch nhiều lần bằng nhiều dịch giả khác nhau, từ tiếng Phạn sang tiếng Hán và sau đó sang tiếng Việt. Đức Phật dạy rằng cho dù là ai có nói hay viết cách gì đi chăng nữa, nếu họ vẫn giữ được ý nghĩa những lời của Phật dạy trong kinh thì vẫn là chánh pháp. Trong Phật giáo, nếu chúng ta tu theo Thiền tông thì cứu cánh là minh tâm kiến tánh, còn phía Tịnh độ thì họ gọi là nhất tâm bất loạn, nhưng phía giáo môn thì họ gọi là đại khai viên giải. Cho dù chúng ta gọi nó là minh tâm kiến tánh, nhất tâm bất loạn hay là đại khai viên giải, thì ý nghĩa của nó cũng như nhau, đó là thấy được tánh giác của mình vậy. Vậy thế nào là y liễu nghĩa, bất y liễu nghĩa? Liễu nghĩa là thoát ra khỏi vòng sanh tử và không còn bị chi phối trong lục đạo luân hồi. Quý vị thường nghe câu có cầu tất có ứng. Trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta thường hay cầu cho mình được nhiều tiền lắm của. Có kẻ cầu cho mình được có con trai hay con gái, còn kẻ khác lại cầu cho mình sớm được thăng quan tiến chức. Tất cả những điều cầu xin này chỉ liên quan đến một đời này của chúng ta mà thôi. Nhưng chính nó không giúp cho chúng ta thoát ra khỏi lục đạo luân hồi, thì Phật gọi là bất liễu nghĩa. Đức Phật dạy chúng ta chỉ nên quan tâm đến liễu nghĩa để có cơ hội giải thoát cho mình ra khỏi lục đạo luân hồi mà thôi. Đây là cứu cánh duy nhất của kẻ tu hành. Sau cùng là ý chí bất y thức. Trí là trí tuệ, còn thức là cảm tình. Thông thường trong vấn đề giao tế, nếu chúng ta dùng cảm tình để xử sự với mọi người thì dễ dàng bị lầm lỗi, bởi vì tình cảm là mê muội không sáng suốt. Phật khuyên chúng ta nên lấy lý trí sáng suốt mà hành sự thì không sợ bị sai lầm. Sau đó, Ngài truyền cho ông Ca Diếp được thừa hưởng y bát của Ngài và khuyên tất cả đệ tử phải lấy giới luật làm thầy. Thứ hai, Ngài muốn thâu nhận người đệ tử sau cùng tên là Tu Bạt Đà La, bởi vì ngoài Đức Phật ra không còn ai có thể cảm hóa nổi ông ta. Thứ ba,
Ngài muốn nhục thân xá lợi chia thành 8 phần cho 8 vị quốc vương lớn ở Ấn Độ. Sau khi dặn dò cặn kẽ xong, Ngài tắm rửa lần cuối cùng trên dòng sông Kakutha, rồi bảo ông A Nan làm chiếc giường cho Ngài nghỉ. Đầu của Ngài hướng về phía bắc, và Ngài nằm nghiêng giữa 2 cây long thọ. Ngài lặng lẽ nhập định, tuần tự trải qua các cấp thiền từ thấp tới cao, rồi từ cao tới thấp, và cuối cùng chủ động để nhập diệt. Lúc bấy giờ là nhằm nửa đêm ngày rằm tháng 2 âm lịch, rừng cây long thọ tuôn hoa đỏ thắm phủ lên thân của Ngài. Đức Phật thọ 80 tuổi. Các vị đệ tử tầm liệm xác Ngài vào kim quan, và họ đợi 7 ngày sau khi Ngài Ca Diếp trở về từ chuyến đi truyền đạo. Họ bắt đầu làm lễ trà tỳ, tức là lễ hỏa thiêu cho Đức Phật, và đúng như lời dạy của Phật, họ đem nhục thân xá lợi chia thành 8 phần cho 8 vị quốc vương lớn. Có một điều khá tế nhị là sau khi Đức Phật nhập diệt, Ngài Đại Đệ tử Ca Diếp đã triệu tập 500 vị Đại A-la-hán để cùng nhau kết tập pháp thân xá lợi của Phật. Đó là bộ Tam Kinh, Kinh Tạng, Luật Tạng và Luận Tạng, mà không quan tâm để mặc cho đệ tử phàm phu tranh nhau lấy nhục thân xá lợi của Phật. Vậy chúng ta có thể thấy nhục thân xá lợi chỉ có kẻ phàm phu mới quan trọng, còn bậc thánh lại không quan tâm, bởi vì đối với họ giải thoát sinh tử mới là điều tối thượng. Đức Phật đã đem ánh đạo vàng đến cho nhân loại, nhưng cuộc đời của Ngài có thể tóm gọn một cách giản dị như sau: ra đời bên cạnh một gốc cây, thành đạo bên cạnh một thân cây, và lìa đời ở giữa 2 nhánh cây. Cuối cùng chúng tôi xin trích dẫn lời ca ngợi Đức Phật của học giả H.G. Wells như sau: nơi Đức Phật ta thấy rõ ràng là con người giản dị, có lòng nhiệt thành, một mình tự lực phát huy ánh sáng tươi đẹp, một nhân vật sống thực, một con người như mọi người, chứ không phải một nhân vật thần thoại ẩn hiện trong nhiều chuyện hoang đường. Ngài cũng ban cho nhân loại lời khuyên bảo có tánh cách phổ thông, nhiều quan niệm tân tiến và đạo đức của thế hệ tân thời đều tương hợp với giáo lý ấy. Đại đức Sri Radhakrishnan nói rằng, nơi Đức Phật Thích Ca chúng ta nhận thấy một tinh hoa toàn thiện của người Đông Phương, và ảnh hưởng của Ngài trong tư tưởng và đời sống nhân loại là một kỳ công hy hữu, cho đến nay không thua kém ảnh hưởng của bất cứ một vị giáo chủ nào trong lịch sử. Mọi người đều sùng kính tôn Ngài là người đã dựng lên một hệ thống tôn giáo vô cùng thâm cao huyền diệu. Ngài thuộc về lịch sử tư tưởng thế giới. Ngài còn là kết tinh của người thiện trí. Đứng về phương diện trí thức thuần túy, đạo đức trang nghiêm và tinh thần minh mẫn, chắc chắn Ngài là một trong những vĩ nhân cao thượng nhất của lịch sử. Thêm nữa, chính ông Nehru nói rằng, nếu bất kỳ vấn đề nào phải được xem xét, thì vấn đề ấy phải được xem xét một cách hài hòa, an lạc và dân chủ như phương pháp mà Đức Phật đã dạy. Và ông nói thêm, có lẽ không thời điểm nào trong lịch sử nhân loại mà thông điệp về hòa bình của Ngài lại cần thiết hơn cho nhân loại đang khổ đau và điên cuồng như thế giới hiện nay. Một học giả Hồi giáo Abdul Atahira nói rằng, Đức Phật không phải là tài sản riêng cho giới Phật tử, Ngài là tài sản của toàn thể nhân loại. Giáo pháp của Ngài dành cho tất cả mọi người, mọi tôn giáo được ra đời sau Đức Phật, đã mượn nhiều ý tưởng hay đẹp từ Đức Phật. Nhà đại văn hào Aldous Huxley nói rằng, duy nhất trong tất cả các tôn giáo lớn trên thế giới, Phật giáo tiến hành trên con đường của mình mà không gây sát hại, hành hạ, cấm đoán, kiểm duyệt hoặc tìm đòi soi bói. Chính Gandhi tán thán Đức Phật rằng, bằng đức hy sinh rộng lớn của Ngài và bằng phẩm hạnh thanh tịnh vô nhiễm của đời Ngài, Ngài đã ghi tạc lên trên Ấn Độ giáo những dấu vết không bao giờ phai mờ. Và đối với bậc thầy vĩ đại ấy, Ấn Độ giáo còn mang một mối nợ phải được tri ân muôn đời. Ngay cả nhà bác học Albert Einstein cũng nói, tôn giáo của tương lai sẽ là một tôn giáo của hoàn cầu, vượt lên trên mọi thần linh, giáo điều và thần học. Tôn giáo ấy phải bao quát cả hai phương diện tự nhiên và siêu nhiên, đặt trên căn bản của ý thức đạo lý, phát xuất từ kinh nghiệm tổng thể, gồm mọi lĩnh vực trong cái nhất thể, đầy đủ ý nghĩa. Phật giáo sẽ đáp ứng đầy đủ các điều kiện đó. Nếu có một tôn giáo nào đương đầu với các nhu cầu của khoa học hiện đại, thì đó là Phật giáo. Phật giáo không cần xét lại quan điểm của mình để cập nhật hóa với những khám phá mới của khoa học. Phật giáo cũng không cần từ bỏ những quan điểm của mình để xu hướng theo khoa học, vì Phật giáo bao hàm cả khoa học cũng như vượt qua khỏi khoa học.
Một triết gia người Úc là Schopenhauer phát biểu rằng Phật giáo là một tôn giáo cao cả nhất và là một trong những tia sáng vĩ đại nhất không chỉ riêng cho châu Á mà cho khắp toàn cầu. Và sau đây chúng ta hãy nghe tiến sĩ Ewer Kohns nói về Phật giáo. Tất cả mọi người sống ở Á Châu đều có thể hãnh diện về một tôn giáo không những có trước tôn giáo Tây Phương cả hơn 500 năm, mà còn có thể bành trướng và duy trì mà không cần dùng đến bạo lực và không hề bị hoen ố bởi những cuộc chiến tranh tôn giáo và thánh chiến. Sau hết, tiến sĩ Odenberg, một học giả người Đức nói, không phải chính Đức Phật đã giải thoát cho con người, nhưng Ngài dạy cho họ tự giải thoát cho chính mình bởi sự thức tỉnh của những lời dạy phát sinh từ ánh sáng trí tuệ của chính họ. Phổ Hiền Bồ Tát. Tây phương Tam Thánh thì có Đức Phật A Di Đà ở cõi Tây phương Cực Lạc với hai vị thị giả là Quán Thế Âm Bồ Tát và Đại Thế Chí Bồ Tát. Còn Phật Thích Ca Tam Tông thì có Phổ Hiền Bồ Tát hầu bên trái của Đức Phật và Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát hầu bên phải. Chúng ta cũng thấy tượng Phổ Hiền Bồ Tát cưỡi voi trắng 6 ngà, hai tay chắp lại. Vài đức tính của Bồ Tát. Bồ Tát không sống riêng cho mình mà sống cho kẻ khác. Họ phục vụ với tinh thần vị tha. Các ngài không ham muốn, không bám víu vào danh thơm tiếng tốt. Các ngài chỉ chú trọng đến việc làm, đến sự phục vụ. Chẳng màng được tiếng khen, không sợ bị chê trách. Bồ Tát thản nhiên trước lời tán dương hay khiển trách. Họ quên mình trong khi phục vụ kẻ khác, có khi hy sinh đến cả mạng sống để cứu chúng sinh khỏi chết. Họ thực hành tâm bi và tâm từ đến mức cao độ. Bồ Tát chỉ mong sự tốt đẹp và an lành cho thế gian. Các ngài thương tất cả chúng sinh như bà Tử Mẫu thương đứa con duy nhất của bà. Chúng ta thương con cái của chúng ta vì chúng là con của chúng ta, có nghĩa là tình thương của chúng ta có điều kiện. Bởi vì nếu con cái của người khác thì chưa chắc chúng ta thương nó. Còn Bồ Tát thì tình thương của họ là tình thương vô điều kiện, có nghĩa là đối với tất cả chúng sinh, họ đều thương xót như nhau. Họ thực hiện tánh cách bình đẳng giữa họ và tất cả chúng sinh, cũng như đặt mình trong kẻ khác. Khi Đức Phổ Hiền chưa xuất gia học đạo, Ngài là con thứ tư của vua vô trách nhiệm, có tên là Năng Đà Nô. Nhờ phụ vương khuyên bảo nên Thái tử phát tâm cúng dường Phật Bảo Tạng và thưa với Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn, nay con có món công đức cúng dường Ngài và đại chúng trong 3 tháng, xin hồi hướng về đạo vô thượng chánh giác, nguyện phát tâm Bồ Đề, tu hành Bồ Tát mà giáo hóa mọi loài chúng sanh, đặng thành Phật đạo và nguyện đặng cõi Phật rất thanh tịnh trang nghiêm. Bao nhiêu những sự tốt đẹp và sự giáo hóa chúng sanh đều y như thế giới của Đức Phổ Hiền Như Lai vậy. Đức Bảo Tạng Như Lai liền thọ ký rằng: hay thay, ngươi phát thể nguyện rộng lớn, muốn độ hết thảy chúng sinh đều thành Phật đạo, trong khi tu Bồ Tát đạo, dùng trí kim cang mà phá nát các núi phiền não của mọi loài chúng sanh. Vì vậy nên ta đặt hiệu cho ngươi là Kim Cang Trí Huệ Quang Minh Công Đức, trải hằng hà sa kiếp, làm nhiều Phật sự rất lớn, rồi đến thế giới bất huyền ở phương Đông mà thành Phật, hiệu là Phổ Hiền Như Lai. Ngài Phổ Hiền tượng trưng cho chân lý, còn Văn Thù tượng trưng cho chân trí, lý trí dung thông. Ngài tượng trưng cho tam muội, còn Văn Thù tượng trưng cho bát nhã. Ngài tượng trưng cho hạnh, còn Văn Thù tượng trưng cho giải. Ngài tượng trưng cho từ bi, còn Văn Thù tượng trưng cho trí tuệ. Do đó, Đức Phật dùng chân trí thâm đạt chân lý hoặc dùng bi, trí viên mãn, cho nên hai ngài thường có mặt bên trái bên phải của Đức Phật. Chúng ta thường thấy tượng Phổ Hiền Bồ Tát ngồi trên voi trắng 6 ngà, có nghĩa là Ngài dùng đại hạnh hóa độ chúng sanh, đưa họ từ bờ mê đến bến giác. Con voi 6 ngà là tượng trưng cho lục độ, bố thí, trì giới, tinh tấn, nhẫn nhục, thiền định, trí huệ. Ngài chèo thuyền lục độ để cứu vớt chúng sinh đang chìm đắm trong bể khổ. Mặc dùng bể khổ thì rộng lớn mênh mông, còn chúng sanh thì vô lượng, nhưng Ngài vẫn không ngại nhọc nhằn tiếp tục cứu vớt chúng sanh kiếp này sang kiếp khác. Với chiếc chèo bố thí, cánh buồm tinh tấn, mục tiêu thiền định, tay lái trí tuệ, Ngài luôn luôn kiên nhẫn tiến tới mà chẳng ngại sóng gió để cứu giúp cho chúng sanh. Thấy Phổ Hiền Bồ Tát là thấy chân lý, do đó chúng ta phải tránh xa mọi ảo vọng để trở về với chân lý, gạt bỏ mọi vô minh, đừng lấy chân làm giả
mà hãy dùng trí tuệ mà nhìn thẳng vào chân lý để được giác ngộ như chư Phật. Chúng ta phải noi theo 10 hạnh nguyện lớn của Ngài để diệt tan mọi ích kỷ hẹp hòi. 10 hạnh nguyện của Ngài là lễ kính chư Phật, khen ngợi Như Lai, cúng dường khắp cả, sám hối nghiệp chướng, tùy hỷ công đức, thỉnh Phật chuyển pháp luân, thỉnh Phật thường ở đời, thường theo học Phật, hằng tùy thuận chúng sanh, hồi hướng khắp hết, kinh Hoa Nghiêm, phẩm Phổ Hiền, hạnh nguyện. Phổ Hiền Bồ Tát sau khi mạng chung sanh ra các thân khác và các đời khác, nhưng kiếp nào cũng nhờ lời thệ nguyện mà chăm làm các việc Phật sự và hóa độ cho chúng sanh, đặng cầu cho mau viên mãn những điều mà Ngài đã ao ước. Bởi vì có lòng tu hành tinh tấn như vậy, nên nay Ngài đã thành Phật ở cõi bất huyền và hóa thân vô số ở trong các thế giới mà giáo hóa chúng sanh. Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, lưỡi gươm vàng trí tuệ. Văn Thù Sư Lợi cũng được gọi là Mạn Thù Thất Lỵ, có nghĩa là diệu đức, diệu cát tường. Diệu đức được hiểu là mọi đức đều tròn đầy. Thuở xưa, Ngài là con thứ ba của vua vô trách nhiệm có tên là Thái tử Vương Chúng. Ngài cúng dường Phật Bảo Tạng và phát nguyện độ sanh nên được hiệu là Văn Thù Sư Lợi. Sau khi Phật Bảo Tạng thọ ký cho Ngài phải trải vô lượng hằng hà sa số kiếp về sau, thì Ngài sẽ thành Phật ở thế giới thanh tịnh Vô Cấu Bảo Chi, thuộc về bên phương Nam, hiệu là Phật Văn Thù. Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi xuất hiện hầu như trong tất cả các kinh điển quan trọng của Phật giáo Đại Thừa như Hoa Nghiêm, Thủ Lăng Nghiêm, Pháp Hoa, Duy Ma Cật vân vân. Như là một nhân vật thân cận nhất của Đức Phật Thích Ca, Ngài có lúc chính thức thay mặt cho Đức Thế Tôn diễn nói chánh pháp, có lúc đóng vai người điều khiển chương trình để giới thiệu đến thính chúng một thời pháp quan trọng của Đức Bổn Sư. Ngài thấu hiểu Phật tánh bao gồm cả ba đức, pháp thân, bát nhã và giải thoát, cho nên trong hàng Bồ Tát, Ngài là thượng thủ, là vị Bồ Tát tiêu biểu cho trí tuệ. Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát thường được miêu tả với dáng dấp trẻ trung, ngồi kiết già trên một chiếc bồ đoàn bằng hoa sen. Biểu tượng đặc thù của Ngài là trên tay phải dương cao lên khỏi đầu là một lưỡi gươm đang bốc lửa. Nó mang hàm ý rằng chính lưỡi gươm vàng trí tuệ này sẽ chặt đứt tất cả những xiềng xích trói buộc của vô minh phiền não đã cột chặt con người vào những khổ đau và bất hạnh của vòng sinh tử luân hồi bất tận, và đưa con người đến trí tuệ viên mãn. Trong khi đó, tay trái của Ngài đang cầm giữ cuốn kinh Bát Nhã trong tư thế như ôm ấp vào giữa trái tim. Đây là biểu trưng cho tỉnh thức giác ngộ. Đôi khi chúng ta cũng thấy tay trái của Ngài cầm hoa sen xanh, biểu thị cho đoạn đức, có nghĩa là dùng trí tuệ để dứt sạch mọi ô nhiễm tham ái, như hoa sen ở trong bùn mà không nhiễm mùi bùn. Nói cách khác là Bồ Tát không phải là người ẩn nơi non cao rừng thẳm hoặc sống trong cảnh thanh tịnh u nhàn, mà là người sống chung đụng với quần chúng, lăn lộn trong đám bụi trần để cứu độ chúng sinh. Nên có lúc họ ra làm vua, có lúc làm quan, cũng có khi làm kẻ tật nguyền nghèo khổ. Tuy sống trong dục lạc dẫy đầy, mà Bồ Tát vẫn giữ tâm thanh tịnh không bị ô nhiễm như người đời. Đó là trí tuệ dứt sạch tham ái, viên thành đoạn đức. Chiếc giáp của Ngài mang trên người gọi là giáp nhẫn nhục. Nhờ nó nên các mũi tên thị phi không xâm phạm vào thân. Nó có thể che chở cho Ngài vẹn toàn tâm từ bi. Do đó bọn giặc sân hận oán thù không thể nào lay truyền được hạnh nguyện của Bồ Tát. Bồ Tát không bao giờ rời chiếc giáp nhẫn nhục, bởi vì nếu thiếu nó thì họ không thể nào thực hiện được tâm Bồ Đề. Nói về Phật giáo Á Châu, thì Ngũ Đài Sơn bên Trung Quốc được xem như là nơi chủ tích của Văn Thù Bồ Tát. Ngũ Đài Sơn thuộc địa phận tỉnh Sơn Tây và có 5 ngọn núi quần lại với nhau là Đông Đài, Tây Đài, Nam Đài, Bắc Đài và Trung ương Đài. Phong cảnh rất thanh tú với hồ nước lung linh, những dòng sông trong veo uốn khúc, cộng thêm những cảnh quan thiên nhiên kỳ thú như những bức tranh thủy mặc, nên từ lâu được coi là chốn bồng lai tiên cảnh, trú xứ của những vị tiên theo truyền thuyết Trung Hoa. Kinh Hoa Nghiêm nói rằng Ngài Văn Thù trụ lại ở núi Thanh Lương phía đông bắc và hiện đang thuyết pháp cho chư Bồ Tát nghe, mà núi Thanh Lương sau này được ám chỉ là núi Ngũ Đài. Vì thế mà vào đời nhà Đường,
tức là 736 sau Tây Lịch, có vị thiền sư đạo nhất, một vị cao tăng đã thực hiện một chuyến hành hương trên Ngũ Đài Sơn. Nhà sư gặp một lão tăng cưỡi trên mình một con voi trắng ở phía đối diện. Lão tăng nói, ngày mai sẽ gặp được Văn Thù Bồ Tát. Nói xong, lão tăng biến mất. Sư quá đỗi vui mừng và suốt đêm nghỉ lại tại chùa Thanh Lương, trung tâm của núi Ngũ Đài. Sáng hôm sau, vào lúc tinh mơ, nhà sư đã thức dậy, một mình nhắm hướng Tây lên núi. Sư lại gặp vị cưỡi voi trắng hôm qua, và vị tăng khuyến khích sư tiếp tục đi lên núi. Khi sư đi về hướng Tây Bắc, đi qua một cây cầu, sư thấy một dinh thự hùng vĩ trang nghiêm như một tu viện, tất cả đều bằng vàng. Sau đó, sư gặp lại vị lão tăng và không còn nghi ngờ gì nữa. Sư biết chắc vị lão tăng kia chính là Văn Thù Bồ Tát hóa hiện. Nhà sư mừng đến độ choáng váng, phải một lúc sau, nhà sư mới hoàn hồn tỉnh lại. Nhân cơ hội này, sư đã tham vấn về những khúc mắc trong Phật Pháp, và Bồ Tát cũng ân cần hỏi han về tình trạng Phật Pháp ở quê hương sư. Từ giã Bồ Tát bước đi chừng 100 bước, sư ngoái đầu nhìn lại, tất cả đều biến mất. Sư đạo nhất đem tất cả những điều đã chứng kiến được tâu trình lên vua Đường Huyền Tôn. Nhà vua rất thu hút bởi chuyện này nên sai thiết lập ngôi Kim Cát Tự. Đây là ngôi chùa vĩ đại được kiến trúc theo mô hình mà sư nhớ lại được hoàn tất vào cuối thế kỷ thứ 8. Một nhà sư khác người Nhật tên là Viên Nhân cũng đã hành hương đến Ngũ Đài Sơn vào năm 840 sau Tây Lịch. Ông đã lưu lại đây hơn 2 tháng và đã ghi lại những điều chứng kiến được như sau. Vào khoảng đầu hôm, chúng tôi một nhóm tăng khoảng 10 người đột nhiên trông thấy trên bầu trời về hướng đông của thung lũng xuất hiện một cây đèn thần. Ánh sáng ban đầu chỉ nhỏ cỡ chừng bằng một cái bình, nhưng sau đó lớn dần lên bằng cả cái nhà. Chúng tôi quả thật rúng động trước cảnh tượng này, vội vã quỳ xuống đảnh lễ và niệm lớn danh hiệu Bồ Tát Văn Thù. Rồi thì một cây đèn khác lại hiện ra gần chúng tôi hơn. Hai ngọn đèn này nhìn từ xa, cách nhau khoảng chừng 100 bộ, tỏa ánh sáng rất rực rỡ, cho đến khoảng nửa đêm thì tàn lụi dần và biến mất. Trong cuốn hồi ký này, sư Viên Nhân cũng mô tả lại những kiến trúc đền đài, những nơi thờ phượng ở chân núi Ngũ Đài Sơn. Kể cả bức tượng Bồ Tát Văn Thù rất nổi tiếng tại chùa Hoa Nghiêm. Đây là bức tượng Bồ Tát cưỡi trên mình con sư tử lớn bằng cả một ngôi nhà 5 gian. Con sư tử trông thật siêu nhiên, vĩ đại và sống động, giống như là thật vậy. Khi nhìn, chúng ta có cảm tưởng như là nó đang đi và thở hơi khói ra ở miệng. Sư Viên Nhân viết thêm rằng, bức tượng này phải đúc đến lần thứ 7 mới hoàn thành, bởi vì tất cả những lần trước, lần nào cũng bị bể cả. Cuối cùng, nhà điêu khắc thành tâm khấn nguyện cùng Bồ Tát Văn Thù xin Ngài hiện ra cho ông ta thấy hình ảnh trung thực nhất mà Bồ Tát muốn miêu tả về mình. Sau khi cầu nguyện, nhà điêu khắc mở mắt ra và vô cùng kinh ngạc khi thấy Văn Thù Bồ Tát cưỡi trên mình con sư tử màu vàng xuất hiện trước mắt. Một khoảnh khắc sau đó, Bồ Tát bay lên đám mây ngũ sắc và mất hút dần vào khoảng không. Nhà điêu khắc vô cùng vui mừng và cảm kích khi được trông thấy hình ảnh thực sự của Bồ Tát. Nhưng đồng thời, ông cũng không cầm được nước mắt vì hối hận khi đã diễn tả sai lầm về Bồ Tát từ trước đến nay. Con sư tử biểu thị công năng của trí tuệ. Bồ Tát do trí tuệ viên mãn để thuyết pháp, dẹp tan tất cả mọi tà thuyết. Vai trò tuyên dương diệu pháp của Bồ Tát Văn Thù chúng ta có thể tìm thấy trong kinh Văn Thù Sư Lợi nói về cảnh giới bất tư nghị của Phật. Đây là một tuyên ngôn của lý tưởng Bồ Tát Đạo, được công bố bởi một vị Đại Bồ Tát đại biểu cho trí tuệ. Mục tiêu, lý tưởng của Bồ Tát Đạo không phải chỉ là để vượt qua vòng sinh tử, đạt đến cảnh giới Niết Bàn, mà là hoàn thành Phật Đạo để cứu độ chúng sinh. Đặc biệt vai trò tuyên dương diệu pháp của Ngài đã được phô trương quá xuất sắc trong kinh Duy Ma Cật. Trường giả Duy Ma Cật là một cư sĩ tại gia nhưng tu hành chứng đắc, mật hạnh viên thông, mà ngay cả những bậc đại đệ tử của Phật cũng không có vị nào sánh bằng. Vì muốn độ người, cho nên Ngài thị hiện ở thành Tỳ Gia Ly, dùng vô lượng của cải để nhiếp độ dân nghèo, giữ giới hạnh trong sạch để nhiếp độ kẻ phá giới, dùng hạnh nhẫn nhục để nhiếp độ kẻ giận dữ sân hận, dùng đại tinh tấn
để nhiếp độ kẻ biếng nhác, nhất tâm thiền tịch để nhiếp độ kẻ tâm loạn, dùng trí huệ để nhiếp độ kẻ vô trí. Dù hiện thân bạch y mà giữ giới hạnh trong sạch của sa môn, dù ở tại gia mà không đắm nhiễm cõi đời, thị hiện có vợ con quyến thuộc mà thường tu thanh tịnh hạnh, dù mặc đồ quý báu mà dùng tướng tốt để trang nghiêm, dù ăn uống theo người đời mà lấy thiền duyệt làm mùi vị, hoặc đến chỗ cờ bạc sướng hát, vẫn tùy cơ độ người. Tất cả người gặp đều cung kính cúng dường. Một hôm vì muốn tạo cơ duyên để hoằng pháp lợi sanh, ông đã mượn cớ bị bệnh để tạo dịp giảng giải giáo lý cho chúng sanh. Đức Phật đã biết rõ căn bệnh của ông, nên đã lần lượt yêu cầu các vị đại đệ tử thay mặt của mình đi thăm bệnh ông Duy Ma Cật. Thế nhưng tất cả những đại đệ tử của Phật trong quá khứ đã từng bị trưởng giả Duy Ma Cật chất vấn về tâm pháp và sở học mà không một ai trả lời trôi chảy trước kiến thức Phật pháp uyên thâm và biện tài vô ngại của ông, nên tất cả đều sợ hãi từ chối. Vài thí dụ điển hình như: một hôm A Nan cầm bát đến trước nhà Bà La Môn để xin sữa cho Thế Tôn khi ngài có bệnh. Khi ấy, ông Duy Ma Cật đến hỏi ông rằng: "Này A Nan, làm gì mà cầm bình bát đến đứng đây sớm thế?" A Nan đáp: "Thưa cư sĩ, Thế Tôn thân có chút bệnh, cần dùng sữa bò nên tôi mới đến đây." Cư sĩ Duy Ma Cật nói: Thôi, A Nan chớ nói như thế. Thân Như Lai là thân kim cương, ác đã dứt sạch, thiện đã viên mãn, đâu còn bệnh nào, đâu còn khổ não. A Nan, hãy im lặng về đi, chớ phỉ báng Như Lai, chớ cho người khác nghe biết lời này. A Nan, truyền luôn Thánh Vương chỉ có chút ít phước đức mà còn chẳng bệnh tật, huống chi là Như Lai vô lượng phước tu, thù thắng khắp nơi. A Nan, nếu ngoại đạo nghe được thì họ sẽ nghĩ rằng sao gọi Phật là thầy cho được. Bệnh của mình không chữa nổi mà chữa được bệnh cho người khác ư? A Nan, nên biết thân của Như Lai tức là pháp thân, chẳng phải thân sắc dục. Phật là Thế Tôn siêu việt ba cõi, thân Phật là vô lậu, các lậu đã sạch. Thân Phật vô vi, chẳng lọt vào số lượng. Thân Phật như thế thì còn có bệnh gì? A Nan đành im lặng ra về. Một hôm khác, trưởng giả Duy Ma Cật gặp La Hầu La. Ông nói: "Thưa ông La Hầu La, ông là con của Phật, vì đạo bỏ ngôi vua mà xuất gia. Thế việc xuất gia đó có những lợi ích gì?" La Hầu La trả lời: "Sự lợi ích của việc xuất gia đúng như Pháp." Trưởng giả Duy Ma Cật nói thêm: "Này La Hầu La, ông chẳng nên nói lợi ích của công đức xuất gia. Tại vì sao? Vô lợi ích, vô công đức mới là xuất gia. Nếu đứng về Pháp hữu vi mới nói có lợi ích, có công đức, còn việc xuất gia là Pháp vô vi, mà trong Pháp vô vi chẳng có lợi ích và công đức. La Hầu La, việc xuất gia chẳng có bỉ thử, đối đãi, lìa 62 kiến chấp. Ở nơi Niết Bàn là thọ dụng của người trí, là chỗ hành của bậc thánh, hay hàng phục ma chúng. Độ ngũ đạo, tịnh ngũ nhãn, đắc ngũ lực, lập ngũ căn, chẳng làm phiền não người khác, lìa mọi thứ ác, dẹp các ngoại đạo, siêu việt giả danh, ra khỏi buồn lầy thế gian, chẳng bị dính mắc, vô ngã và ngã sở, vô sở lãnh thọ, tâm chẳng nhiễu loạn, ham hộ niệm chúng sinh, tùy thuận thiền định, lìa những tội lỗi. Nếu được như thế mới là chân xuất gia." Cuối cùng chỉ có Văn Thù Sư Lợi thay mặt cho Đức Phật đến thăm bệnh của trưởng giả Duy Ma Cật mà thôi. Cùng đi với Bồ Tát Văn Thù còn có 8.000 Bồ Tát, 500 Thanh Văn và 100.000 Thiên Nhân để xem một cuộc tranh luận về giáo pháp của hai nhân vật kiệt xuất này. Ông Duy Ma Cật hỏi: "Thế nào là hạt giống Như Lai?" Văn Thù Sư Lợi trả lời: "Có thân là hạt giống Như Lai, vô minh ái dục là giống, tham sân si là giống, tứ điên đảo là giống, lục nhập là giống, thất thức xứ là giống, bát tà pháp là giống, cừu não là giống, thập bát thiện đạo là giống." Nói tóm lại, 62 kiến chấp và tất cả phiền não đều là hạt giống Phật. Duy Ma Cật hỏi: "Tại sao?" Văn Thù đáp: "Nếu cả thấy vô vi vào chánh vị thì không thể phát tâm vô thượng Bồ Đề nữa. Ví như chỗ gò cao thì không thể sanh hoa sen, mà nơi bùn lầy ẩm thấp hoa sen mới sanh được. Cũng thế, kẻ thấy pháp vô vi vào chánh vị thì chẳng còn có thể sanh khởi Phật pháp.
trong bùn lầy phiền não mới có chúng sinh sanh khởi Phật Pháp mà thôi. Nên biết, tất cả phiền não là hạt giống Như Lai. Ví như chẳng xuống biển cả thì chẳng được bửu châu vô giá. Cũng thế, chẳng vào biển phiền não thì chẳng thể nào được ngọc báu nhất thiết chí vậy. Chủ điểm nền tảng của Kinh Duy Ma Cật là triển khai nhận thức về thực tại trên căn bản của nguyên lý bất nhị, tức hệ tư tưởng tánh không của Bát Nhã. Nguyên lý bất nhị hướng dẫn nhận thức khởi đi từ những thực tại sai biệt mà khám phá ra thực tại tối hậu là nhận thấy bản thể chân thật, tức là tuyệt đối, ngay trong các thực tại sai biệt ấy. Để nhận thức được thực tại chân thật này, Bồ Tát cần đi qua cánh cửa bất nhị, tức là cánh cửa giao thông cho Bồ Tát qua lại giữa Niết Bàn và sanh tử. Bây giờ Duy Ma Cật bảo các Bồ Tát rằng: này nhân giả Bồ Tát, làm sao nhập pháp môn bất nhị? Hãy tùy sở ngộ của mình mà nói ra. Tất cả 32 vị Bồ Tát lần lượt trả lời về câu hỏi này, nhưng cư sĩ Duy Ma Cật đều không hài lòng về các câu trả lời đó. Cuối cùng, tới Ngài Văn Thù Sư Lợi đáp: theo ý tôi, nơi tất cả vô ngôn vô thuyết, vô thị, vô thức, lìa nơi vấn đáp, ấy là nhập pháp môn vô nhị. Khi đó Văn Thù hỏi ông Duy Ma Cật rằng: chúng tôi mỗi đã tự nói xong, nay đến lượt nhân giả nói thế nào là nhập pháp môn bất nhị của Bồ Tát. Duy Ma Cật im lặng. Văn Thù tán thán rằng: lành thay, cho đến chẳng có văn tự, lời nói mới là chân nhập pháp môn bất nhị. Bất nhị là cảnh giới của đại trí tuệ bình đẳng, có nghĩa là hai cũng không và ba cũng không. Nếu nói tới pháp môn bất nhị này thì phải lìa xa hẳn ngôn thuyết ở cảnh giới vong ngôn tuyệt tự, không thể đem hết thảy ngôn thuyết của tất cả các pháp mà hiểu rõ được, cũng không thể chỉ bảo được và cũng không thể biết được, không thể hỏi và trả lời được, thì đó mới là pháp môn bất nhị. Văn Thù Bồ Tát đồng thời cũng còn quan hệ mật thiết với ngọn núi Gandamana, là ngọn núi tỏa thơm mùi hương báu. Trong bộ kinh Văn Thù Sư Lợi nhập diệt, Ngài được mô tả là đã từng đến viếng dãy Hy Mã Lạp Sơn để chuyển hóa 500 vị đại tiên cư trú tại đây trở về với Phật giáo. Và sau đó, kinh này cũng mô tả cảnh Ngài nhập diệt. Khi dùng lửa tam muội tự thiêu đốt xác thân của mình, xá lợi của Ngài được đưa về đỉnh núi Hương Sơn, nơi mà vô số lượng các thiên long quỷ thần sẽ tụ tập đến để làm lễ tôn kính Ngài. Núi Hương Sơn này đã được nhà học giả Pháp La Mốt xác định là Gandamana. Sau hết, chúng ta thờ phượng Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát là để hướng về trí tuệ sẵn có của chúng ta. Vô minh, ái dục đã đưa chúng ta lặn hụp trong vòng sinh tử luân hồi, chịu chập chồng muôn nỗi khổ đau. Chúng ta hãy thức tỉnh để quay về với trí tuệ sẵn có của mình và dùng thanh gươm trí tuệ chặt đứt lưới tham ái để vượt ra khỏi bể khổ thâm sâu. Vâng, chỉ có trí tuệ mới có đủ công năng cứu chúng ta ra khỏi vòng luân hồi nghiệp báo. Thêm nữa, Bồ Tát là tấm gương sáng cho lợi tha. Chúng ta phải dùng lưỡi kiếm trí tuệ này để cứu thoát mọi người trước kẻ thù phiền não của con rắn độc tham sân si. Có thực hành được như vậy mới xứng đáng đảnh lễ Đức Văn Thù Sư Lợi, tay cầm kiếm, mình mặc giáp, ngồi trên lưng sư tử. Công đức ở trong tự tánh chẳng phải bố thí cúng dường mà được, cho nên nói phước chẳng bằng công đức, bố thí chẳng kịp trì kinh là như vậy. Nghiệp và nghiệp quả. Đã là con người ở trong thế gian này, ai ai cũng phải trải qua những thành bại thịnh suy, nhục vinh, vui khổ. Có người nghĩ rằng cuộc đời của chúng ta chẳng qua là sự an bài của số mạng hay thiên mạng. Họ tin rằng con người sinh ra mọi việc đều do số định sẵn, hoặc ông trời đã sắp đặt cho. Bởi thế, trong Nho giáo có câu: nhân nguyện như thử, thiên lý vì nhiên. Tạm dịch, người mong như thế, lẽ trời chưa vậy. Hoặc là thiên võng khơi khơi, sơ nhi bất lậu, có nghĩa là lưới trời lồng lộng, thưa mà khó lọt. Câu này khẳng định là một khi số trời đã định thì không ai thoát ra khỏi được. Nhưng nếu quả thật có một ông trời mà có quyền quyết định mọi hành động và số mạng của chúng ta, thì đời sống của chúng ta thử hỏi có còn gì thú vị chăng? Khi ông trời muốn ta vui thì ta được vui, còn nếu ông trời muốn cho ta khổ thì ta phải khổ. Nói cách khác thì mọi sự khổ vui của con người do số định sẵn, thì con người phải chấp nhận số phận của mình,
Gặp hoàn cảnh nào cam chịu hoàn cảnh đó. Nếu gặp phải cảnh quá khắc nghiệt thì họ đâm ra than trời trách đất, cho rằng trời đất đã chơi xấu họ và làm cho cuộc đời của họ thêm điêu tàn. Giáo lý của Đức Phật ngược lại, con người là thượng đế của chính mình chứ không ai khác, bởi vì chỉ có mình mới có thể thay đổi được vận mệnh cho mình bằng cách cải biến những nghiệp căn. Do đó, hạnh phúc hay đau khổ là do chính chúng ta tự tạo lấy cho mình. Hễ mình tạo nghiệp nhân gì thì mình phải chịu quả nghiệp ấy, chứ không ai có thể cầm cân thưởng phạt ban phước hoặc giáng họa cho mình cả. Chúng ta biết giáo lý của Đức Phật thì cao thâm, còn kinh điển thì thiên kinh vạn quyển. Nhưng nếu chúng ta ngẫm nghĩ lại thì tựu chung toàn bộ giáo pháp đã đặt trọng tâm vào một chữ nghiệp mà thôi. Bởi vì nếu không có nghiệp thì không có luân hồi, không còn sanh tử, không có tái sanh, không còn đau khổ, và sẽ không còn chúng sinh, không còn Bồ Tát nữa. Thế giới này sẽ không còn gọi là trần gian, mà sẽ đổi lại thành thế giới cực lạc. Vậy nghiệp nghĩa là gì? Nghiệp có nghĩa là do những tư tưởng, lời nói và hành động cố ý mà tạo thành. Có 3 loại nghiệp là thiện nghiệp, ác nghiệp và vô ký nghiệp, tức là không lành mà cũng chẳng giữ. Chẳng hạn như có một con muỗi đậu trên cánh tay của chúng ta. Nếu chúng ta đưa tay đập chết nó thì đó là hành động có ý sát sanh, thì dĩ nhiên là sẽ mang nghiệp quả. Nhưng khi nằm xuống chúng ta không biết nên để chết con muỗi, đây là việc làm không tác ý. Như vậy hành động này không có nghiệp quả trong tương lai. Đôi khi chúng ta thấy có người cần sự giúp đỡ hay người xin tiền trên hè phố thì phản ứng tự nhiên là thò tay móc túi cho, nhưng trong lòng không có ý niệm từ bi hay thương xót. Hành động này tiếp tục mãi thì một ngày nào đó chúng ta tuy vô tình mua tấm vé số mà vẫn được trúng, tức là vô ký. Có người thắc mắc là tại sao trong xã hội có người yểu tử, có kẻ lại sống lâu, có người bệnh hoạn, kẻ khác thì mạnh khỏe, kẻ xinh đẹp, người xấu xí, kẻ giàu sang, người nghèo khổ. Nguyên nhân nào có sự bất bình đẳng như thế giữa con người với con người? Đức Phật trả lời rằng, chúng sanh thọ lãnh báo ứng của nghiệp mà họ đã tạo tác, và chính vì nghiệp báo này mà có sự bất bình đẳng giữa tất cả chúng sinh. Thật vậy, nghiệp là do chúng ta gây ra từ đời trước. Nếu đời trước hành động thiện thì đời này ta sinh ra gặp hoàn cảnh tốt, mọi việc đều như ý. Nếu đời trước hành động ác thì đời này sinh ra trong hoàn cảnh xấu xa, không vừa ý. Thế là hiện nay chúng ta sinh ra trong hoàn cảnh tốt hay xấu đều do hành động tốt xấu của chúng ta từ kiếp trước chuyển đến mà thôi. Trong kinh Nhân Quả có nói, muốn biết nhân đời trước chỉ cần xem quả hiện tại ta đang lãnh, và nếu muốn biết quả đời sau chỉ cần xem nhân mà ta tạo trong đời này. Vậy nghiệp từ đâu mà có? Phàm là con người thì chúng ta dễ dàng bị vô minh, vọng tưởng làm cho mê muội, mà tham, sân, si là tác động chính. Thật vậy, chính tham, sân, si là 3 con rắn độc đã sát hại không biết bao nhiêu người trong cõi đời này. Chẳng những chúng hại người trong đời này mà còn gây tai ương cho không biết bao kiếp nữa. Còn tham, sân, si là con người còn đau khổ. Trong 3 con rắn độc này thì con rắn si mê là độc hại hơn cả. Bởi si mê cho nên ta cứ tưởng cảnh giả dối là chân thật quý báu, và vì thấy những ảo tưởng như thế nên lòng tham nổi lên để tìm mọi cách chiếm đoạt. Nếu không đoạt được thì tâm sân sẽ nổi dậy, làm cho chúng ta cuồng điên. Thế là từ si khởi tham, từ tham sanh sân để tạo nghiệp gây khổ cho mình và cho người. Muốn phá tan cây tam độc này, chúng ta phải dùng cuốc xẻng để đào tung cái gốc si mê lên. Một khi gốc si mê đã chóc thì thân tham và cành lá sân cũng đổ ngã theo, và do đó cây tam độc này sẽ khô khan và bị tiêu hủy. Nhưng tham sân si đã phát hiện bằng cách nào? Xin thưa, chúng phát khởi từ thân, khẩu và ý của chúng ta. Thân là những việc làm mà thân phát sinh là sát sanh, trộm cắp và dâm dục. Nếu chúng ta phạm những điều này thì gọi là ác nghiệp, mà nếu chúng ta quyết chí tránh xa nó thì gọi là thiện nghiệp. Khẩu là miệng của chúng ta tạo ra lắm điều phiền toái, chẳng hạn như nói dối, nói thêu dệt, nói lưỡi hai chiều và nói lời hung ác. Nếu phạm những điều trên, chúng ta đã tạo ra ác nghiệp. Còn nếu tu chỉnh, ăn ngay nói thật, chúng ta sẽ tạo ra thiện nghiệp.
Ý là tư tưởng mà dễ dàng phát sinh ra tam độc, tham lam, giận hờn, si mê. Nếu ta theo nó thì ác nghiệp phát sinh, còn tránh xa nó thì thiện nghiệp sẽ được vun bồi. Vậy thân khẩu ý đã tạo ra 10 cái nghiệp mà thường được gọi là thập ác nghiệp. Đó là sát sanh, trộm cắp, dâm dục, nói dối, nói thêu dệt, nói lưỡi hai chiều, nói lời hung ác, tham, sân, si. Nếu chúng ta phạm những điều này thì chính mình đã tạo ra thập ác nghiệp, và dĩ nhiên đường dữ sẵn sàng chờ đón chúng ta. Còn nếu chúng ta tránh xa 10 con quái vật này thì đường hầu vận của mình sẽ huy hoàng sáng lạn, cõi cực lạc sẽ chờ đón chúng ta. Thế thì cuộc sống hiện tại của chúng ta thấy có những nghiệp gì? Sanh nghiệp là nghiệp chi phối sự tái sanh. Thần thức tái sanh và sắc ngũ uẩn đầu tiên sẽ tùy thuộc vào sanh nghiệp này. Trí nghiệp là nghiệp lực duy trì sự sinh tồn của chúng ta từ khi mới sanh cho đến khi chết. Sự sung sướng hay khổ đau trong kiếp sống của chúng ta là tùy thuộc vào trí nghiệp này. Chướng nghiệp là nghiệp làm trở ngại sanh nghiệp, khiến cho đời sống đang bình thường bỗng gặp khó khăn. Đoạn nghiệp là nghiệp lực cắt dứt sanh nghiệp. Đây là trường hợp những người chết bất đắc kỳ tử. Khi đoạn nghiệp của một người phát sinh quá mạnh thì kiếp sống của họ bị đứt đoạn nửa chừng. Đã nói về nghiệp thì phải có nghiệp báo. Vậy có những nghiệp báo nào? Cực trọng nghiệp, đây là một nghiệp lực rất mạnh, và nếu là nghiệp ác thì sẽ luân hồi vào địa ngục ngay. Đó là những tội giết cha, giết mẹ, giết thầy. Cận tử nghiệp là nghiệp tạo ra lúc lâm chung. Nghiệp này có thể do hành động, lời nói hay chỉ nhớ lại những nghiệp đã làm lúc sinh tiền. Một người có thể suốt đời làm việc thiện, nhưng khi chết lại nhớ một điều ác gì đó rồi sanh vào cảnh khổ. Trái lại, một người luôn luôn làm chuyện ác nhưng lúc lâm chung giữ được tâm niệm lành thì vẫn được sanh vào nhân cảnh. Tuy nhiên, những việc làm thiện hay ác trước kia vẫn còn tích trữ cho đến khi hội đủ nhân duyên thì sẽ phát khởi. Tập quán nghiệp là nghiệp thường được tạo tác trong suốt kiếp sống của chúng ta, và nó đã trở thành tập quán. Chúng ta tụng kinh niệm Phật hàng ngày là phát huy trong ta một thói quen tốt. Thói quen này trở thành tập quán thiện và sẽ mang lại kết quả viên mãn. Tích lũy nghiệp là những nghiệp lực còn duy trì chưa phát hiện vì chưa đủ nhân duyên. Nếu đã có nghiệp báo thì nghiệp báo xảy ra như thế nào? Luật nghiệp báo còn được gọi là luật nhân quả của hành động thiện hay bất thiện. Vì thế, có nghiệp thì xảy ra nhanh, có nghiệp phải đợi đến kiếp sau mới thấy ứng nghiệm. Chúng ta có thứ nhất, hiện báo nghiệp, là những nghiệp gây hậu quả trong kiếp hiện tại. Thí dụ kẻ giết người thì phải đền tội tử. Thứ hai, sanh bảo nghiệp, là những nghiệp đem lại hậu quả cho kiếp sau. Nếu hiện tại mình tu tâm bố thí, tạo dựng phước đức thì kiếp sau được hưởng giàu sang. Thứ ba, hậu báo nghiệp, nếu nghiệp chưa được trả xong kiếp hiện tại hay kiếp kế tiếp thì sẽ được phát khởi trong bất cứ một kiếp nào về sau khi hội đủ nhân duyên. Thứ tư, vô hiệu nghiệp, là những nghiệp đáng lý có kết quả trong hiện kiếp hoặc kiếp sau nhưng không đủ yếu tố để phát sinh nên trở thành vô hiệu quả. Tóm lại, sự khổ hay vui đều do nghiệp mà chúng ta đã tạo ra, cho nên dù gặp hoàn cảnh nào, chúng ta cũng can đảm nhận chịu, không than thở oán trách ai. Tuy nhiên, nghiệp thì biến chuyển. Khi xưa ta hành động ngu tối, thiếu sáng suốt nên chiêu cảm quả khổ. Nay chúng ta đổi hành động theo tâm hồn trong sáng thì quả khổ cũng giảm theo. Hành động luôn luôn thay đổi, nghiệp cũng theo đó mà thay đổi. Nghiệp không phải cố định cứng ngắc, mà biến chuyển linh động tùy theo tâm tư và hành động của con người. Vì thế, trong hiện tại chúng ta cảm thọ cảnh vui hay khổ đều là do nghiệp lành hay dữ trước kia tạo nên. Nếu hiện nay chúng ta chuyển tâm niệm hành động thì sự cảm thọ cũng theo đó mà chuyển. Nghiệp do mình tạo ra thì chính mình có quyền thay đổi từ nghiệp xấu thành nghiệp tốt. Chẳng hạn như trước kia chúng ta làm nghề trộm cướp, sau này hối cải đổi thành nghề lương thiện. Nghề nghiệp đổi thay tùy theo tâm tỉnh giác của mình. Đổi sang nghề nghiệp mới thì nghề nghiệp cũ từ từ phai nhạt. Vì thế nghiệp nói là sửa đổi, cố gắng tích cực chứ không cam chịu đầu hàng. Nghiệp có thể chuyển được nhưng đòi hỏi chúng ta phải giàu ý chí và đủ nghị lực. Vì thế,
Nghiệp là quyền năng trong tay mình định đoạt. Cuộc sống đời này và đời sau đều do mình an bài lấy. Muốn an vui thì do mình, mà muốn đau khổ thì cũng do mình. Ta là chủ của mọi cuộc sống. Nếu ta còn muốn tiếp tục, không ai có thể thay đổi hoặc sắp đặt cuộc khổ vui. Chỉ có ta mới là người ban vui cứu khổ cho ta. Ta phải dùng trí tuệ để chọn cho ta một cuộc sống đẹp đẽ, vui tươi trong hiện tại và mai sau. Nếu có khổ đau đến với chúng ta, ta hãy cười, vì đây là kết quả của những hành vi vụng dại ngày trước của mình mà thôi. Chúng ta hãy trả và chuyển những cái gì không hay của quá khứ, đồng thời xây dựng những điều an vui hạnh phúc cho tương lai. Nên nhớ rằng nghiệp tức là sinh tử luân hồi. Ngày nào còn tạo nghiệp thì ngày ấy chúng ta còn phiền não khổ đau. Phải biết tư duy quán chiếu để thấy rằng thế gian vũ trụ là tạm bợ, chỉ là những duyên khởi không bền không chắc, nay có mai không. Con người chúng ta có được ngày nay chẳng qua là kết quả của tất cả những nghiệp quả mà chúng ta đã tạo tác trong những kiếp quá khứ, cộng với những nhân duyên. Vì thế, muốn có cuộc sống vui tươi hạnh phúc, thân thể và hình dáng tốt đẹp, thì đời này nên tạo nhiều thiện nghiệp. Chúng ta phải luôn luôn lấy thập thiện nghiệp làm căn bản cho cuộc sống, bởi vì chính 10 nghiệp lành này có công năng ngăn ngừa những hành động độc ác, làm cho thân, khẩu, ý thanh tịnh. Nhờ đó chúng ta mới có hy vọng thoát ly cảnh sanh tử và chứng được niết bàn. Nên nhớ rằng tuy thân khẩu ý tạo ra nghiệp để dẫn dắt con người quay cuồng trong sinh tử luân hồi, nhưng quý vị có biết nguồn gốc tại sao sinh khởi ra tham sân si không? Bởi vì chúng ta nghĩ rằng tấm thân tứ đại của mình là thật. Vì tin chắc nó là thật, cho nên con người mới tìm cách bảo vệ, cung phụng và cố tạo những sở hữu chung quanh như nhà cao, cửa rộng, tiền tài, danh vọng, ăn mặc sung sướng, vợ đẹp con xinh. Lo lắng bảo vệ cho mình cũng chưa đủ, mà con người còn cố gắng tạo tác thêm cho bà con dòng họ. Vì thế mà họ bất chấp mọi việc thiện ác trong đời, miễn sao có lợi thì làm. Lợi dĩ nhiên là có, nhưng nghiệp cũng vì thế mà tăng theo. Có thêm một chút thì tạo thêm một chút nghiệp, mà có nghiệp là còn sinh tử luân hồi. Nhưng khi xuôi tay nhắm mắt, có ai đem theo tiền tài danh vọng, vợ đẹp con xinh theo mình được đâu. Ngay cả tấm thân mà ngày xưa họ tin chắc là thật của họ thì cũng phải bỏ lại cho trời đất. Nếu thân này là thật, là bền vững muôn đời, thì tại sao chúng ta không đem theo khi chúng ta chết? Ngay cả ông Bành Tổ là người tuy sống lâu nhất trong thế gian mà còn phải chết, thì con người có ai sống đời được đâu. Nếu thân xác là của thế gian thì nó đâu phải là của chúng ta. Chúng ta chỉ mượn đỡ để dùng trong đời này và trả lại cho trời đất khi ra đi. Khi ra đi thì thân xác, thân bằng quyến thuộc, tiền tài, danh vọng đều phải bỏ lại hết cho thế gian. Còn cái chắc chắn con người phải mang theo là cái nghiệp mà họ đã tạo tác trong lúc sinh tiền, để tạo cho tất cả những cái mà họ phải bỏ lại. Vì thế con người nên thức tỉnh mà tu tâm dưỡng tánh để không gây ra nghiệp, và tìm những sự an lạc trong tâm thức mà vật chất không bao giờ có thể đem đến được. Đây là những hành trang chứa toàn phước đức và công đức mà con người có thể mang theo họ vào cõi an lành. Kính chúc quý Phật tử được vô lượng an lạc, kiết tường như ý và sớm viên thành Phật đạo. Nam Mô A Di Đà Phật. Lê Sĩ Minh Tùng.